Cập nhật tình hình tại chảo lửa xung đột ở Ukraine. Ukraine hứng chịu hỏa lực dữ dội khi Nga bất ngờ tăng pháo kích ở miền Bắc, Bakhmut và miền Nam Ukraine. Song song với đó, quân đội Moscow tuyên bố phá hủy kho đạn và xưởng sửa chữa UAV của Ukraine. Giữa lúc giao tranh nảy lửa, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có chuyến công du đến Vương quốc Anh, đồng thời khẳng định Ukraine cần có đôi cánh để bảo vệ tự do. Trong khi đó, tình báo châu Âu nói ông Putin đang câu giờ và dội bom trên đường đến bàn đàm phán với Kiev. Đáng chú ý, nhà báo Mỹ nổi tiếng bất ngờ chỉ đích danh Hải quân Hoa Kỳ nấp sau vỏ bọc cuộc tập trận của NATO phá hủy đường ống Nord Stream 2. Nhà Trắng đã phản ứng ra sao? Ở diễn biến khác, mối quan hệ Nga-Mỹ tiếp tục rơi vào bế tắc, Moscow cảnh báo đụng độ trực tiếp với Washington. Cùng lúc đó, Mỹ-Trung cũng đối đầu cực kỳ căng thẳng. Tổng thống Biden khẳng định sẵn sàng hành động nếu Trung Quốc đe dọa an ninh quốc gia Mỹ. Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Trung Quốc tuyên bố cạnh tranh không nên là khái niệm định nghĩa mối quan hệ Mỹ-Trung. Tất cả sẽ được chúng tôi cập nhật trong chương trình ngay sau đây. Mến chào quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức nổi bật liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng nhiều diễn biến mới trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Reuters trích dẫn phát biểu của phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov hôm 8 tháng 2 cho biết, lực lượng Moscow đã phá hủy một xưởng sản xuất máy bay không người lái ở thành phố Kharkiv, đông bắc Ukraine. Theo đó, ông Konashenkov cho biết, các xưởng của một công ty công nghiệp hàng không đã bị phá hủy ở thành phố Kharkiv, nơi các máy bay không người lái Kamikaze đang được sửa chữa. Trước đó, Reuters dẫn thông tin từ Bộ Quốc phòng Nga hôm 7 tháng 2 cho biết, các lực lượng nước này đang tiếp tục tấn công quân đội Ukraine, kho đạn dược và thiết bị quân sự theo nhiều hướng. Các lực lượng vũ trang Nga đã tấn công và phá hủy nhiều vũ khí của phía Kiev theo nhiều hướng, Kupiansk và Krasny Liman. Bên cạnh đó, kho đạn dược của Ukraine tại tỉnh Donetsk cũng bị phá hủy bởi các lực lượng Moscow. Ngoài ra, lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ một số máy bay không người lái và đạn pháo của quân đội Ukraine. Reuters hiện không thể xác minh tuyên bố trên của Nga. Ở phía ngược lại, CNN dẫn lời quan chức Ukraine cho rằng Nga đang tăng cường tập kích nhiều thị trấn và ngôi làng ở tỉnh Đông Bắc Kharkiv, khu vực mà Kiev tái kiểm soát từ tháng 9 năm ngoái. Các nơi khác ở miền Bắc Ukraine cũng hứng chịu hỏa lực dữ dội. Ông Oleg Syniehubov, người đứng đầu chính quyền quân sự tỉnh Kharkiv, cáo buộc đòn tấn công vào làng Dvorivna đã khiến cho 2 người thiệt mạng sau khi Nga tập kích từ bờ sông Oskil. Xa hơn về phía Bắc, nơi gần biên giới Nga, có 5 người bị thương khi lực lượng Moscow pháo kích tại thị trấn Volchan. Quan chức Oleg nói, các phòng tuyến ở ranh giới tỉnh Kharkiv và Luhansk đã bị pháo kích dữ dội hơn trong tháng 1 vừa qua. Ngoài ra, quân đội Ukraine ngày 8 tháng 2 cũng nói rằng 30 khu định cư ở Kharkiv và Sumy hứng chịu hỏa lực với một số đòn tấn công đến thẳng từ lãnh thổ Nga. CNN dẫn lời các cánh quân miền Bắc Ukraine cho biết, kẻ địch liên tục nã đạn cối tấn công tỉnh biên giới Sumy. Đã có 12 vụ tấn công vào chiều ngày 8 tháng 2 ở khu định cư Serdina Buda, ngay gần biên giới Nga, không có báo cáo thương vong. Trong khi đó, tại tỉnh miền đông Donetsk, Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine cho biết, lực lượng Nga đang sử dụng các cuộc pháo kích để hỗ trợ bộ binh tiến lên ở phòng tuyến gần Bakhmut, với gần 10 khu định cư trong khu vực đang bị pháo kích. Lữ đoàn 46 của Ukraine đóng quân ở khu vực Bakhmut trong vài tuần nay, cho biết quân đội Nga đã tiến đến một đường cao tốc phía tây bắc thành phố và giao tranh vẫn đang tiếp diễn ở đó. Còn ở tỉnh miền nam Kherson, theo quân đội Ukraine, địa phương cũng đã hứng chịu các cuộc pháo kích dữ dội vào nhiều thị trấn và làng mạc nơi ở do Ukraine kiểm soát. Phía Kharkiv cũng đã liệt kê 10 khu vực đã bị pháo kích, bao gồm cả thành phố thủ phủ Kherson. Nga chưa đưa ra phản ứng về các cáo buộc của Ukraine. Điện Kremlin khẳng định chiến dịch quân sự đặc biệt đang tiếp diễn và không nhắm vào mục tiêu dân sự. Giữa lúc đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có chuyến công du đến Vương quốc Anh và cùng Thủ tướng nước này, ông Rishi Sunak, đến thăm binh sĩ Ukraine đang tập huấn tại một doanh trại ở Dorset, Tây Nam nước Anh vào hôm thứ Tư ngày 8 tháng 2. London là điểm dừng chân đầu tiên của ông Zelensky trong chuyến công du nước ngoài thứ hai, kể từ khi Nga tấn công Ukraine vào ngày 24 tháng 2 năm 2022. Vào tháng 12 năm ngoái, ông đã đến Washington. Tiếp theo, nhà lãnh đạo Ukraine dự kiến sẽ tới Paris vào chiều thứ Tư và sau đó là tới Brussels. Anh Quốc đã huấn luyện hơn 10.000 binh sĩ Ukraine sẵn sàng chiến đấu trong 6 tháng qua và dự kiến sẽ huấn luyện thêm 20.000 binh sĩ trong năm nay, chính phủ Anh cho biết.
Vào tuần trước, một số binh sĩ Ukraine đã đến Anh để học cách sử dụng xe tăng Challenger 2 mà Thủ tướng Sunak cho biết sẽ bàn giao cho Ukraine vào tháng tới. Cũng trong chuyến công du tới London theo đài CNN hôm 8 tháng 2, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã lặp lại lời kêu gọi các đồng minh phương Tây cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine để giúp nước này chống lại Nga. Chúng tôi có tự do, hãy cho chúng tôi cánh để bảo vệ nó, ông Zelensky nói khi trao chiếc mũ phi công chiến đấu Ukraine cho Chủ tịch Hạ viện Anh, Lindsay Hoyle. Trước đó, trong cùng ngày, Anh tuyên bố sẽ gửi thêm thiết bị quân sự tới Ukraine để giúp nước này tăng cường khả năng phòng thủ trước một cuộc tấn công mùa xuân tiềm tàng của Nga. Bên cạnh đó, Thủ tướng Anh Rishi Sunak cho biết, lần đầu tiên, lực lượng không quân và thủy quân lục chiến của Ukraine sẽ được tham gia chương trình huấn luyện của Anh, đồng thời cam kết đầu tư dài hạn vào quân đội Ukraine. Theo CNN, khóa đào tạo sẽ đảm bảo phi công Ukraine có thể lái các máy bay chiến đấu tinh vi theo tiêu chuẩn NATO trong tương lai, và được hiểu là chương trình đào tạo chính thức đầu tiên cho phi công Ukraine trên máy bay chiến đấu phương Tây. Tuy nhiên, tuyên bố không được đưa ra khung thời gian cho khóa đào tạo, cũng như không đề cập đến việc cung cấp cho Ukraine các chiến đấu cơ theo lời kêu gọi của Tổng thống Zelensky. Cho đến nay, Mỹ và các đồng minh vẫn từ chối gửi máy bay chiến đấu Typhoon hoặc F-35 tới Ukraine vì cho rằng đó không phải là cách tiếp cận đúng đắn. Tuy nhiên, động thái này của Anh dường như báo hiệu một sự thay đổi đáng chú ý trong sự ủng hộ của phương Tây dành cho Kiev. Theo hãng tin Sky News, cơ quan tình báo đối ngoại của Estonia, EFIS, vừa đưa ra cảnh báo rằng vũ khí của Nga sẽ được lấp đầy bất cứ lúc nào. Đồng thời, Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ có thể dội bom trên đường đến bàn đàm phán với Kiev. Cụ thể, tân giám đốc của cơ quan tình báo Estonia, EFIS, Kaupo-Rosin cho biết trong phần mở đầu của một báo cáo thường niên về an ninh quốc tế được công bố vào hôm 8 tháng 2 rằng, bất chấp những thất bại trong 12 tháng qua, mục tiêu của Tổng thống Nga ở Ukraine vẫn sẽ không thay đổi. Hiện tại, Nga vẫn đủ nhiên liệu để duy trì cỗ máy chiến tranh, ông Rosin viết, đồng thời cho rằng Nga sẽ không sớm cạn kiệt vũ khí như những lời đồn đoán. Bên cạnh đó, người đứng đầu cơ quan tình báo của Estonia cũng cho rằng chiến thắng của Nga ở Ukraine sẽ làm tăng khả năng xảy ra xung đột vũ trang giữa Moscow và Liên minh NATO. Ở diễn biến khác, theo trang RT, hôm 8 tháng 2 đưa tin, Bộ Ngoại giao Nga cho rằng Mỹ đã gây ra một cuộc chiến hỗn hợp tổng lực và đang đặt hai quốc gia hạt nhân vào con đường đối đầu trực tiếp. Moscow đã đưa ra các cáo buộc nói trên khi bình luận công khai về tình trạng của Hiệp ước New START, thỏa thuận cuối cùng còn lại giữa Mỹ và Nga về cắt giảm vũ khí hạt nhân. Truyền thông Hoa Kỳ trích dẫn báo cáo trước Quốc hội Mỹ cho rằng Nga đã không tuân thủ thỏa thuận hiệp ước khi từ chối tạo điều kiện cho các cuộc thanh tra trên lãnh thổ của họ. Tuy nhiên, phía Nga cho rằng điều đó không đúng vì hiệp ước cho phép đình chỉ hoạt động thanh tra và chính Washington là bên không tuân thủ trước tiên khi ngăn chặn các giám sát viên Nga thực hiện các mục tiêu giám sát tương tự ở Mỹ. Và điều đó tạo ra những lợi ích đơn phương rõ ràng cho Mỹ, khiến cho Moscow phải đáp trả, Bộ Ngoại giao Nga cáo buộc. Bộ này giải thích rằng hiệp ước năm 2010 đã được ký kết trong một môi trường khác và dựa trên quan điểm rằng Mỹ và Nga là những đối tác bình đẳng, cùng tìm cách xây dựng lòng tin và cải thiện an ninh toàn cầu thông qua cách giải trừ quân bị. Nhưng giờ đây, khi Washington tuyên bố thất bại chiến lược của Nga là mục tiêu của Mỹ và làm gia tăng căng thẳng trong mọi khía cạnh quan hệ song phương, thì mọi thứ với Mỹ không còn có thể bình thường. Tuyên bố của Bộ nêu rõ, cho đến khi Washington xem xét lại lập trường thù địch của mình đối với Moscow và từ bỏ chính sách làm gia tăng các mối đe dọa đối với an ninh của Nga, Moscow sẽ coi bất kỳ cử chỉ thiện chí nào được đề xuất theo hiệp ước hạt nhân là không chính đáng, không đúng lúc và không cần thiết. Trong khi đó, theo TASS đưa tin, Nhà Trắng hôm 8 tháng 2 đã kiên quyết bác bỏ thông tin cho rằng các thợ lặn của Hải quân Hoa Kỳ đã đặt các thiết bị nổ tại đường ống dẫn khí đốt Nord Stream 2 của Nga hồi tháng 6 năm ngoái, dưới vỏ bọc của cuộc tập trận Bontops của NATO. Trả lời trước báo giới khi được yêu cầu bình luận về thông tin nói trên, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng Andrew Watson nói rằng thông tin này là sai sự thật và hoàn toàn hư cấu. Trước đó, Seymour Hersh, nhà báo điều tra từng đoạt giải Pulitzer, viết rằng quyết định về chiến dịch này được Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đích thân đưa ra sau 9 tháng thảo luận với các quan chức chính quyền liên quan đến an ninh quốc gia, trong đó bao gồm Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan, Ngoại trưởng Antony Blinken và Thứ trưởng Ngoại giao phụ trách các vấn đề chính trị Victoria Nuland và những người khác. Cơ quan báo chí của Bộ Ngoại giao, Lầu Năm Góc và Hải quân Hoa Kỳ vẫn chưa đưa ra bình luận về thông tin do nhà báo Hersh cung cấp. Hồi tháng 9 năm ngoái, nhà vận hành đường ống dẫn khí đốt Nord Stream AG báo cáo phát hiện sụt giảm áp suất bất thường
trên cả hai luồng vận chuyển khí đốt của tuyến đường ống quan trọng nối từ Nga sang Đức. Các nhà địa chấn học Thụy Điển sau đó cho biết 2 vụ nổ đã được ghi nhận dọc theo đường ống Nord Stream vào ngày 26 tháng 9. Sau đó, các nhà điều tra từ Cục An ninh Liên bang của Nga đã phát động một cuộc điều tra về hành động cực đoan quốc tế có liên quan đến các vụ nổ. Hiện chưa rõ bên nào là thủ phạm, nhưng vụ việc đã gây bất an về an ninh năng lượng tại châu Âu ở thời điểm nguồn cung hạn hẹp trước mùa đông. Cụ thể, tại cuộc họp của Cơ quan Năng lượng Tái tạo Quốc tế được tổ chức tại UAE, người đứng đầu về khí hậu của EU, ông Frans Timmermans cho biết châu Phi có thể trở thành đối tác quan trọng nhất của châu Âu trong việc phát triển lĩnh vực năng lượng tái tạo. Hiện tại, các dự án tiềm năng gồm có kế hoạch nhập điện từ Ai Cập sang Hy Lạp thông qua một tuyến cáp ngầm dưới biển. Bên cạnh đó, một tuyến cáp tương tự giữa khu vực châu Âu và Maroc cũng đang được thiết lập, ông Timmermans cho biết thêm. Theo Sputnik News, dự án kết nối giữa Hy Lạp và Ai Cập đang được thực hiện bởi tập đoàn Koplouzos của Hy Lạp. Chia sẻ về vấn đề này, Giám đốc điều hành bộ phận năng lượng tái tạo của tập đoàn Koplouzos cho biết dự án sẽ có lợi cho người tiêu dùng Hy Lạp và châu Âu khi 3.000 MW năng lượng sạch từ Ai Cập có giá rẻ hơn nhiều so với giá năng lượng hiện nay. Liên quan đến mối quan hệ Mỹ-Trung, theo Sputnik News dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh hôm 8 tháng 2 cho rằng Bắc Kinh không sợ cạnh tranh với Washington. Tuy nhiên, nhà ngoại giao tin rằng mối quan hệ lành mạnh và ổn định giữa Mỹ và Trung Quốc là vì lợi ích cơ bản của nhân dân hai nước và cũng là kỳ vọng chung của cộng đồng quốc tế. Trung Quốc không né tránh hoặc sợ cạnh tranh với Mỹ, nhưng chúng tôi phản đối việc sử dụng khái niệm cạnh tranh như một định nghĩa cho toàn bộ mối quan hệ Mỹ-Trung, bà Mao nói trong cuộc họp ngắn. Bên cạnh đó, nhà ngoại giao còn lưu ý rằng Bắc Kinh sẽ xây dựng quan hệ với Washington theo các nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau, cùng tồn tại hòa bình và hợp tác cùng có lợi, đồng thời khẳng định rằng Trung Quốc sẽ kiên quyết bảo vệ chủ quyền, an ninh và lợi ích phát triển của mình. Thành công của Trung Quốc và Hoa Kỳ là cơ hội, không phải là thách thức. Hành tinh này có đủ không gian để chứa đầy đủ sự phát triển và sự thịnh vượng chung của hai nước, bà Mao nói. Kyodo News đưa tin, Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 7 tháng 2 bày tỏ sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc. Ông khẳng định Washington tìm kiếm sự cạnh tranh, không phải xung đột, nhưng cũng sẵn sàng hành động nếu an ninh quốc gia Mỹ bị Bắc Kinh đe dọa. Trong bài phát biểu thông điệp liên bang thứ hai, ông Biden nhấn mạnh vào các thành tựu kinh tế của chính phủ Mỹ, đồng thời không che giấu sự cạnh tranh gay gắt của Mỹ với Trung Quốc. Ông nhấn mạnh, trong nhiệm kỳ của mình, Washington đã nỗ lực mạnh mẽ hơn để bảo vệ công nghệ tiên tiến, đồng thời ra sức hiện đại hóa quân đội. Ông chủ Nhà Trắng phát biểu, tôi cam kết làm việc với Trung Quốc trong những lĩnh vực phục vụ cho lợi ích của Hoa Kỳ và thế giới, nhưng cũng đừng bao giờ hiểu lầm. Như chúng tôi đã nói rõ vào tuần trước, rằng nếu Trung Quốc đe dọa chủ quyền Mỹ, chúng tôi sẽ hành động để bảo vệ đất nước mình. Bài phát biểu thường niên tại cuộc họp chung của lưỡng viện Quốc hội Mỹ diễn ra trong bối cảnh ông Biden có thể đang chuẩn bị tranh cử năm 2024 và quan hệ Mỹ-Trung lại đang nảy sinh căng thẳng liên quan việc quân đội Mỹ ngày 4 tháng 2 bắn hạ một khinh khí cầu đi lạc vào các địa điểm nhạy cảm trong lãnh thổ Mỹ. Phía Bắc Kinh nói khinh khí cầu dùng cho mục đích nghiên cứu khoa học, nhưng Washington cáo buộc nó là khinh khí cầu do thám. Với cả lưỡng đảng Dân Chủ và Cộng Hòa tại Quốc hội Mỹ đều hối thúc ông Biden tỏ ra cứng rắn với Trung Quốc. Tổng thống Biden khẳng định, thắng thế trong cuộc cạnh tranh với Trung Quốc nên là một mục tiêu giúp đoàn kết tất cả chúng ta với nhau. Chúng ta đang đối diện với nhiều thử thách nghiêm trọng trên khắp thế giới. Ông nói thêm, trong những năm qua, Mỹ đã tăng cường hợp tác và đầu tư nhiều hơn vào các nước đồng minh. Nhiều cầu nối đã được xây dựng giữa các đối tác ở Thái Bình Dương và Đại Tây Dương. Những ai đặt cược chống lại Hoa Kỳ đang nhận ra họ sai lầm như thế nào, ông Biden nói tiếp. Mặt khác, đề cập đến xung đột ở Ukraine, ông Biden khẳng định Washington cùng các nước đồng minh và đối tác sẽ tiếp tục hỗ trợ Kiev. Kyodo cho hay, trong thông điệp liên bang năm ngoái diễn ra chỉ vài ngày sau khi Nga đưa quân tới Ukraine, ông Biden đã cảnh báo Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ phải trả cái giá rất đắt trong xung đột. Sau một năm, ông Biden nói rằng, chúng ta đã đoàn kết các nước NATO và xây dựng một liên minh toàn cầu. Chúng ta đứng lên chống lại sự hung hăng của Điện Kremlin. Hiện Trung Quốc và Nga chưa bình luận về bài phát biểu của ông Biden, được đưa ra trong khi mối quan hệ giữa Washington và Moscow rơi xuống mức thấp nhất trong hàng chục năm. Còn mối quan hệ Washington-Bắc Kinh cũng chứng kiến nhiều sóng gió dồn dập. Nga và Trung Quốc không ít lần chỉ trích cái gọi là sự bá quyền của Mỹ và việc Washington xây dựng, dẫn dắt các khối liên minh kích động đối đầu.
Trong một báo cáo gửi lên Quốc hội, Bộ Tư lệnh Chiến lược Mỹ cho biết số lượng bệ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM cố định và di động trên đất liền của Trung Quốc nhiều hơn Mỹ. Báo cáo này chưa so sánh về ICBM phóng từ tàu ngầm vào Anh tặc cơ tầm xa, hai loại phương tiện Mỹ có lợi thế vượt xa Trung Quốc. Bộ Tư lệnh Chiến lược là cơ quan giám sát kho vũ khí hạt nhân của Mỹ. Trong báo cáo mới, cơ quan này nhấn mạnh Trung Quốc đã nhanh chóng thúc đẩy chương trình hiện đại hóa lực lượng hạt nhân trong vài năm gần đây. Thông tin này khiến nhiều nghị sĩ Cộng hòa ở lưỡng viện kêu gọi Hoa Kỳ phải tăng số lượng khí tài hạt nhân và đạt được những khả năng mới. Theo tờ Defense News, các thành viên Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Thượng viện và một số thượng nghị sĩ khác vừa đưa ra tuyên bố chung cho rằng, không ngoa khi nói rằng chương trình hiện đại hóa hạt nhân của Trung Quốc đang tăng tốc nhanh hơn mọi dự đoán. Chúng ta không còn thời gian để lãng phí, cần phải điều chỉnh tư thế hạt nhân để răn đe của Nga và Trung Quốc. Chủ tịch Dịch vụ Vũ trang Hạ viện, nghị sĩ Mike Rogers cùng với một số nhà lập pháp khác từ lưỡng đảng Quốc hội nhấn mạnh rằng việc kêu gọi hiện đại hóa lực lượng hạt nhân Hoa Kỳ sẽ là ưu tiên hàng đầu của họ trong năm nay. Ông Rogers cho rằng Mỹ cần sở hữu năng lượng hạt nhân mạnh mẽ để răn đe Trung Quốc, Nga và Triều Tiên. Trong khi đó, nghị sĩ Adam Smith, thành viên hàng đầu của đảng Dân Chủ trong Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Hạ viện lưu ý rằng số bệ phóng ICBM không phải là chỉ số duy nhất để thể hiện sự mở rộng kho vũ khí hạt nhân. Chúng ta cần phải biết thêm một số chi tiết trước khi vạch ra cách phản ứng. Bệ phóng là một chuyện, nhưng vấn đề sức mạnh hạt nhân còn liên quan đến hàng loạt yếu tố khác. Vì vậy, tôi nghĩ chúng ta cần có một bức tranh toàn diện, ông Smith nói với Defense News. Bộ Tư lệnh Chiến lược Hoa Kỳ có trách nhiệm báo cáo Quốc hội nếu Trung Quốc vượt Mỹ về một khía cạnh nào đó trong chương trình hạt nhân, bao gồm số lượng bệ phóng ICBM. Phần tài liệu công khai của Bộ Tư lệnh Chiến lược không nói rõ hiện giờ Trung Quốc có bao nhiêu bệ phóng. Bộ Tư lệnh nói rằng họ đã cập nhật với các nhà lập pháp nhiều thông tin có liên quan trong tài liệu mật. Theo Defense News, Mỹ có 450 bệ phóng ICBM. Trong bản đánh giá của Lầu Năm Góc về sức mạnh quân đội Trung Quốc năm 2022, họ ước tính Bắc Kinh sở hữu khoảng 300 bệ phóng ICBM, với một số đơn vị có thể đang tăng gấp đôi số lượng bệ phóng. Báo cáo nói thêm, số đầu đạn hạt nhân của Trung Quốc đã vượt qua con số 400 và có thể sở hữu 1.500 đầu đạn trước năm 2035 nếu duy trì tốc độ mở rộng năng lực hạt nhân như hiện nay. Mỹ có 3.750 đầu đạn hạt nhân tính đến năm 2021, bao gồm 1.115 đầu đạn được triển khai trên bệ phóng ICBM, tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm và các máy bay ném bom hạng nặng. Trong khi đó, đảo Đài Loan tiếp tục phát triển khả năng tấn công và phòng thủ, bao gồm tên lửa hành trình và các vũ khí có thể tấn công xa bờ nhằm ngăn chặn một cuộc xung đột tiềm tàng. Theo hãng tin Sputnik ngày 8 tháng 2, Viện Khoa học và Công nghệ Quốc gia Chung San của Đài Loan đã phóng thử một tên lửa hành trình tầm xa mới có khả năng vươn sâu vào lục địa Trung Quốc. Truyền thông Hòn đảo đưa tin Viện Khoa học và Công nghệ Quốc gia Chung San đã phóng thử một phiên bản tầm xa của tên lửa hành trình Hexiong từ căn cứ ở Chupang, từ bờ biển phía nam của hòn đảo. Theo báo cáo, tên lửa đất đối đất mới có tầm bắn tối đa 1.200 km, cho phép nó tấn công sâu vào Trung Quốc đại lục như thành phố Vũ Hán. Vũ khí được phóng từ Đài Loan cũng có thể tấn công các căn cứ hạm đội của Hải quân Trung Quốc ở Thanh Đảo và Tam Á nằm ở phía bắc và nam nước này. Sputnik cho hay hiện chưa có thông tin cụ thể về các tên lửa được phóng vào sáng mùng 7 tháng 2. Không rõ đây có phải là tên lửa tầm xa Hexiong hay không. Và nếu đúng thì loại vũ khí này có những đặc tính bổ sung nào, chẳng hạn như tốc độ, kích thước đầu đạn hoặc trọng lượng tổng thể. Theo các báo cáo, tên lửa Hexiong ban đầu có khả năng hạ thấp độ cao, sau đó bật lên ngay trước khi tấn công mục tiêu. Tên lửa được bắn từ bệ phóng được lắp đặt trên xe tải. Đây là loại mới nhất trong một loạt tên lửa hành trình và tên lửa tấn công được Đài Loan phát triển hoặc mua trong những năm gần đây. Ngoài ra còn có các tên lửa hành trình Tomahawk và Jas-Air mua từ Hoa Kỳ và chương trình tên lửa hành trình siêu thanh tầm xa Yufeng. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và tuyên bố sẵn sàng sử dụng vũ lực nếu cần. Dù Mỹ công nhận chính sách một Trung Quốc nhưng không ngừng cung cấp vũ khí cho Đài Loan để giúp hòn đảo tăng khả năng phòng vệ. Liên quan đến vấn đề xã hội, theo Reuters, mới đây đưa tin 3 người thiệt mạng và hơn 10 người khác mất tích trong ngày 7 tháng 2 sau khi xảy ra vụ đắm tàu thứ 2 liên tiếp ở ngoài khơi Hy Lạp do thời tiết xấu đang bủa vây khắp nước này. Vụ đắm tàu chở người di cư xảy ra vào sáng sớm ngày 7 tháng 2. Giới chức cho biết thuyền cao su đã va phải đá ngầm gần đảo Lesbos của Hy Lạp, gần Thổ Nhĩ Kỳ. Sau khi lực lượng chức năng Hy Lạp tiếp cận hiện trường, đã có 19 người được giải cứu với hơn 10 người nhập viện do bị hạ thân nhiệt. Trong tuần này, Hy Lạp hứng chịu đợt không khí lạnh kèm theo gió lớn và tuyết rơi dày càn quét khắp cả nước. Hiện, các thợ lặn đang tiếp tục tìm kiếm người sống sót hoặc thi thể ở hiện trường. Tàu và trực thăng của lực lượng tuần duyên đang hỗ trợ rà soát vùng biển.
Chỉ vài ngày trước, một vụ đắm tàu khác xảy ra ở gần đảo Leros của Hy Lạp vào hôm 5 tháng 2, khiến 4 người di cư thiệt mạng, 41 người khác được giải cứu. Bộ trưởng Hàng hải Hy Lạp Yanis Vlakiosakis cho biết, thật không may, một lần nữa chúng ta lại nhìn thấy những nạn nhân vô tội thiệt mạng do hành vi tội ác của những kẻ buôn người. Hy Lạp từ lâu đã là một trong những cửa ngõ chính để người di cư từ Trung Đông, châu Phi và châu Á cố gắng tiến vào lãnh thổ các nước Liên minh châu Âu. Hầu hết hành trình vượt biển phi pháp đã diễn ra trên những chiếc thuyền bơm hơi đến từ Thổ Nhĩ Kỳ. Theo Reuters, hành trình này ngắn nhưng đầy rẫy nguy hiểm với hàng nghìn người đã thiệt mạng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.